Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tiếp tục với mùa trung thu năm nay, Diễm chia sẻ công thức bánh trung thu nhân thập cẩm gà quay. Cái nhân này thì Diễm thấy rất là hài lòng, tại vì nó mềm dẻo, không hề bị khô. Và trong video Diễm cũng chia sẻ rất là chi tiết cái cách làm để mình ra được những chiếc bánh trung thu thật là đẹp và sắc nét luôn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trung thu nướng này với Diễm nha. Mình sẽ đi làm nhân đầu tiên. Diễm đi làm cái dầu hành. Diễm có 40g hành tím, mình cắt thành từng cái lát mỏng nha. Tiếp theo là 20g tỏi, mình cũng cắt thành từng cái lát luôn. Và 20g gừng. Gừng mình rửa sạch, không cần phải gọt vỏ. 50ml dầu ăn. Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Bật bếp lên, mình để cái lửa lớn nha. Khi mà mình thấy dầu bắt đầu sôi thì mình hạ xuống lửa trung bình. Và mình để cái lửa trung bình này mình chiên cho tới khi mà mình thấy hành, tỏi và gừng nó chuyển sang cái màu vàng nhạt thì mình nhắc khỏi bếp. Mình sẽ đổ ra cái đây, mình lấy cái phần dầu này để tí xíu nữa mình làm cái nước sốt rất là ngon. Cái phần xác hành, tỏi, gừng này mình có thể để dành để mình nấu nước lèo thơm lắm. Ở đây Diễm có một cái ức gà là 200g ha, thì nó khoảng 200g là được. Nước thật là sôi mình cho ức gà lên mình hấp chín. Thì đối với cái ức gà này Diễm hấp 15 phút thì Diễm thấy nó chín ngon. Mình làm cái ức gà thật ra cũng không cần phải chín kỹ lắm ha, tại mình sẽ mang mình sấy lại nữa. Mình sẽ để cho ức gà nó nguội nha. Bây giờ Diễm đi pha nước sốt. Thì Diễm có 1 muỗng cà phê bột nêm gà, 1 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh mật ong. Và mình khuấy cho cái hỗn hợp nước sốt này nó đều với nhau. Bây giờ mình lấy một cái nồi nhỏ đó, mình bắt lên bếp. Lấy phần dầu hành tỏi hồi nãy mình đã làm Diễm múc vào đây 1 muỗng canh. Tiếp theo Diễm có 2 muỗng cà phê bột ngũ vị hương, thì nó khoảng 5g Và bật bếp lên mình để cái lửa trung bình nha. Khi mà mình thấy cái dầu nó vừa sôi cũng là lúc mình thấy cái mùi ngũ vị hương nó rất là thơm. Thì mình lấy cái hỗn hợp nước sốt hồi nãy mình vừa pha đó, mình cho liền vào. Khi nước sốt nó vừa sôi lên thì mình cho tiếp 1/2 muỗng canh rượu trắng ha. Mình dùng đũa mình đảo cho nó đều khoảng chừng 10 giây thì mình nhắc khỏi bếp. Nó sệt lại như vậy nè thì nhắc khỏi bếp được. Ức gà sau khi đã nguội đó thì bây giờ mình sẽ xé sợi. Mình xé nó cũng không có dày quá mà nhuyễn quá ha. Như vậy thì Diễm thấy được nè. Ức gà này sau khi mà luộc chín thì Diễm cân lại còn 150g. Mình lấy hỗn hợp nước sốt mình khuấy lên cho đều một lần nữa. Và mình múc ra 2 muỗng canh, mình nêm vào thịt gà. Sau đó mình sẽ đeo bao tay đó, mình trộn lên cho thật là đều nha, cho cái nước sốt nó thấm vào thịt gà. Và mình để cho thịt gà nghỉ 15 phút. Sau 15 phút thì mình mang mình sấy cho gà nó khô. Bắt cái chảo gà lên bếp Diễm để cái lửa lớn nhất ha. Và mình sẽ đảo thật là đều tay, khoảng từ 6 cho tới 8 phút thì Diễm thấy nó đạt. Hoặc là mình có thể quan sát, mình thấy là cái nước sốt nó đã thiệt là khô ráo và gà nó hơi săn lại. Đừng có đảo lâu quá thì gà khô cũng không có ngon nha. Bây giờ mình đi trộn nhân. Thì những cái loại hạt để mình làm nhân thì Diễm có 20g mè nè, 40g hạt dưa và 40g hạnh nhân. Nếu mà mình không có hạnh nhân thì mình thay thế bằng hạt dưa cũng được. Và những cái loại này mình đều rang lên cho nó thơm nha. Mình rang ở cái lửa trung bình, vừa thấy vàng nhạt là mình nhắc khỏi bếp. Cho những cái loại hạt này vào trong cái thau để mình trộn nhân. Tiếp theo Diễm có 80g hạt điều. Hạt điều này thì nó đã rang chín rồi. Mình cắt hạt điều thành những cái miếng nhỏ đó. Tại vì nếu mà cái hạt điều to quá khi mà mình vo nhân nó không có kết dính. Tiếp theo Diễm có các loại mứt. Thì Diễm có 40g mứt bí, 60g mứt hạt sen và 40g mứt tắc. Thì Diễm thấy cái quan trọng là mình sẽ có cái mứt tắc này, nó tạo cái mùi thơm cho cái nhân rất là nhiều. Còn nếu mà không có mứt tắc thì mình thay bằng cái mứt khác, nhưng mình sẽ cho thêm cái vỏ chanh á. Các loại mứt này mình cũng cắt ra cho nó nhỏ ha, khoảng bằng cái hạt dưa là được. Mứt tắc thì mình sẽ cắt sợi, còn nếu mình sử dụng vỏ chanh thì mình chỉ bào cái phần xanh thôi, không dùng phần trắng nó bị đắng nha.
Để tạo độ béo mềm cho nhân thì Diễm có 50g mỡ đường và 60g lạp xưởng. Mỡ đường thì cái này Diễm tự làm, cái công thức thì Diễm để ở phần miêu tả video. Nếu mà mình mua mỡ đường làm sẵn thì có thể cái độ ngọt nó chênh lệch, vì vậy khi mà trộn nhân mình nên ăn thử để mình nêm lại cho nó vừa. Lạp xưởng thì mình sẽ luộc cho nó chín, sau đó mình cắt ra thành hạt lựu nhỏ như vậy. Với cái cây lạp xưởng này 60g thì Diễm luộc khoảng từ 5 cho tới 8 phút. Nếu mà mình không có lạp xưởng thì mình cũng có thể thay bằng cái mỡ đường, nhưng mà có lạp xưởng thì Diễm thấy nó sẽ thơm hơn, tại vì trong lạp xưởng nó cũng có cái mùi rượu mai quế lộ đó. Bắt một cái nồi nhỏ lên bếp Diễm cho 1 muỗng canh dầu hành tỏi. Tiếp theo là 1 muỗng cà phê bột ngũ vị hương thì khoảng 2g. Và mình để cái lửa trung bình ha. Khi mà mình thấy dầu nó vừa sôi lên, ngũ vị hương nó vừa thơm thì mình sẽ cho vào 1 muỗng canh nước tương. Tiếp theo là 1 muỗng canh dầu hào. Nước tương thì Diễm dùng hiệu của Maggi, còn dầu hào là hiệu Ly Kum Ki nha. 1 muỗng cà phê bột nêm gà, mình đảo cho thật là đều. Khi mà mình thấy cái nước sốt nó sôi lên thì mình cho 1/2 muỗng canh rượu trắng vào. Đảo thêm khoảng 10 giây thì mình nhắc khỏi bếp, mình để cho cái phần nước sốt này nó nguội chút xíu nha, rồi mình cho vào trong cái hỗn hợp nhân. Khi nguội bớt rồi thì Diễm cho vào nè. Rồi mình cũng lấy cái thịt gà quay đó mình làm mình cho vào luôn. Diễm cho thêm 1 muỗng canh dầu mè ha, có dầu mè thì nó mới thơm. Và nếu mà mình có lá chanh thì mình sẽ cắt thêm 10 cái lá chanh vào, mình trộn lên cho thật là đều luôn ha. Diễm thì Diễm hết lá chanh rồi, có lá chanh thì nó sẽ rất là thơm. Trộn đều xong rồi bây giờ mình cho bột. Thì bột Diễm dùng ở đây là bột bánh dẻo 80g nha. Mình phải có bột bánh dẻo thì cái nhân nó mới dẻo mềm được. Mình sẽ cho 1/2 lượng bột vào trước, sau đó mình trộn cho thật là đều. Sau đó mình cho hết phần bột bánh dẻo còn lại. Mình trộn cho tới khi mà mình thấy không còn cái phần bột trắng Mình nhớ đảo bên dưới cái đáy của cái thau, tại vì mè đồ nó hay bị lắng ở đó. Khi mà mình thấy đều hết như vậy thì Diễm cho nước. Thì Diễm đã canh rồi, Diễm thấy mình cho 120g nước vào là chuẩn nhất. Cho nước vào thì mình nhồi mình vừa nhồi mình vừa bóp cho tất cả những nguyên liệu nó hòa đều với nhau. Và yêu cầu là nhân nó sẽ khô, nhưng mà khi mà mình cầm mình bóp lại thì mình thấy nó rất là dẻo. Nó không phải mềm nha, tại vì nếu mà mềm khi mà mình nướng bánh cái bánh mình rất là dễ bị nứt, tại vì lượng nước nó nhiều đó. Đó, Diễm do lại và Diễm bóp ra, Diễm thấy nó mềm, nhưng mà thực ra nó chắc nha, chứ không có phải thiệt là mềm dẻo. Diễm chuẩn bị sẵn 10 cái lòng đỏ trứng muối này đã chín ha. Thì cái cách làm Diễm để cái link ở phần miêu tả video. Mình nên thoa tí xíu dầu mè lên trên mặt trứng lúc mà mình làm chín thì cái lòng đỏ nó sẽ thơm hơn. Bây giờ mình đi vo nhân thì Diễm cân lòng đỏ này, cái lòng đỏ này của Diễm nó khoảng 9g. Sau đó mình sẽ cho nhân, làm sao mà cái lòng đỏ cộng với nhân tổng cộng là 90g, tại vì Diễm sẽ làm cái bánh là 150g. Đó, mình mình bóp nhân lại và mình xe cho nó tròn. Mình xe kỹ như vậy thì cái lúc cái bánh cắt ra cái nhân nó sẽ kết dính nó đều, nó đẹp hơn. Sau khi xe tròn rồi thì mình dùng cái ngón cái mình tạo một cái lỗ. Rồi mình sẽ nông nó ra để vừa cái lòng đỏ trứng muối đó. Mình cho cái lòng đỏ trứng muối vào. Và mình túm nhân lại. Sau đó mình xe một lần nữa cho viên nhân nó tròn trịa, thì lúc mà mình nặn bánh nó dễ dàng hơn. Sau khi mà vo nhân xong rồi nếu mà không làm liền thì mình đậy kín lại tránh cho nhân nó bị khô và mình bảo quản được lâu hơn. Bây giờ mình đi làm vỏ bánh thì Diễm có 200g mật ong hoặc là nước đường. Mình dùng mật ong hay nước đường đều được Thì cái độ sệt của mật ong Diễm dùng nó là như vậy. Nếu mà mình dùng nước đường có thể nó chênh lệch tí xíu, nhưng mà khi mình trộn bột mình điều chỉnh, không có gì phải khó hết. Để cho cái màu bánh đẹp hơn thì năm nay Diễm thử cho tí xíu màu. Cái này là giống như là màu đường hay là dầu màu dừa của Việt Nam mình dùng để kho thịt, kho cá cho nó lên màu đẹp đó. Diễm mua trong siêu thị của Na Uy thôi. Và mình chỉ cần cho một chút xíu thôi Nếu cho nhiều quá thì cái bánh lên màu nâu đậm cũng không có đẹp. Diễm có thêm một cái lòng đỏ trứng gà, 50g dầu ăn
Và 15 gram bơ đậu phộng, nếu mà mình không có thì mình không cho ha, nhưng mà có bơ đậu phộng thì cái vỏ bánh nó thơm, nó ngon hơn. 10 gram bột custard hay là bột sư tử đó, giúp cho cái vỏ bánh nó thơm, đồng thời nó cũng có cái màu vàng đẹp. Mình khuấy cho hỗn hợp thiệt là đều với nhau. Khi tan đều hết rồi thì bây giờ mình mới cho bột. Thì đầu tiên Diễm sẽ cân vào 200 gram bột. Mình có thể sử dụng bột bánh, bột mì số 8 hay bột mì đa dụng đều được. Và mình trộn theo một chiều nha, cho bột nó dễ hòa quyện vào với nhau. Đó, cứ xay theo một chiều như vậy cho tới khi mà mình thấy không còn bột khô nữa. Bột nó dẻo. Rồi mình cho tiếp khoảng 80 cho tới 100 gram bột vào nữa, thì Diễm cho 80 gram á. Cũng tùy cái độ hút nước của bột á, quan trọng là khi mà mình nhồi xong á, mình thấy bột á nó có cái độ chắc, nhưng mà lúc mà mình vo xong mình bóp ra mình thấy nó rất là mịn và dẻo nha. Nếu mà mình thấy bột khô cứng quá thì mình cho thêm tí xíu nước đường, còn nếu mà bột dẻo quá thì mình cho bột khô vào thôi. Đó, Diễm bóp lại và Diễm thấy nó rất là bóng mịn như vậy, mềm nữa. Như vậy là đạt. Mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lên cái mặt bột và mình để cho bột nó nghỉ 30 phút. Sau 30 phút thì mình mang mình đi tạo hình. Diễm lấy một muỗng canh bột để mình làm bột áo ha, và mình cân ra cái lượng vỏ bột là từ 50 cho tới 55 gram. Diễm thì Diễm cân 53 gram. Và mình xe viên bột cho nó thật là bóng. Xe bóng như vậy thì lúc mà mình đóng bánh xong cái bánh của mình nó mới mướt. Mình lấy một tí xíu bột áo nè, rồi mình ấn viên bột xuống. Rồi mình trở mặt. Như vậy lúc mà mình cán cái bột nó không có bị dính. Mình trở mặt bột như vậy khoảng từ 3 cho tới 4 lần. Đừng có làm nhiều quá thì bột nó cũng bị khô ha. Sau đó mình sẽ cán ra cho nó thành một cái hình tròn. Cũng đừng có cán to quá thì cái lúc mà mình bao bột vô viên nhân cái bánh nó không có đều, không có đẹp. Đó, như vậy Diễm thấy vừa nè. Rồi cho viên nhân vào ngay giữa, úp ngược xuống và mình dùng cái lòng bàn tay đó, mình túm cái khối bột lại cho nó áp sát vào trong cái viên nhân. Lật lên trở lại và bây giờ mình vừa xoay mình vừa kéo bột lên cho nó phủ đều hết cái viên nhân là được. Rồi mình sẽ xe cho cái viên bột này nó tròn thiệt là tròn ha, và nó mịn lại, nó thiệt là mịn luôn thì như vậy đóng bánh mới đẹp. Phủ bột áo thật là đều thì mình không cần phải thoa bột áo vào khuôn hoặc là thoa dầu vào khuôn. Cái chỗ nào mà mình sẽ làm cái bề mặt bánh thì mình cho bột áo nhiều tí xíu, lúc mà mình đóng nó dễ lấy ra hơn. Khi đóng bánh thì mình ấn xuống và mình đếm từ 1 tới 10 nha, đếm nhanh rồi lấy ra. Rất là dễ và cái bánh thật là sắc nét. Khi đóng bánh xong hết, mình sẽ đi làm nóng lò nướng. Diễm bật lò lên, 2 lửa trên và dưới, không bật quạt. Nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F. Khi mà lò đã nóng đủ rồi thì mình sẽ mang bánh mình đi nướng liền luôn ha. Đặt bánh Diễm sẽ để ở cái rãnh giữa của lò nướng. Và mình nướng ở cái nhiệt độ 220 độ C này trong khoảng từ 10 cho tới 12 phút. Thì khoảng 9 phút mình nên ngồi mình canh ha. Khi mà mình thấy cái vỏ bánh nó chuyển hoàn toàn sang cái màu trắng đục hết và những cái viền của bánh nó chuyển sang cái màu vàng nhạt thì mình nên lấy bánh ra. Mình không có nên nướng lâu quá thì cái bánh nó dễ bị nứt. Bánh này là Diễm nướng tổng cộng 10 phút nè. Lấy ra thì mình sẽ lấy cái bình phun nước mình phun đều lên hết trên mặt bánh. Nhớ phun là mình sẽ thấy cái bánh nó ướt đều hết nha, từ mặt bánh cho tới cái thành của bánh luôn. Còn nếu mà mình không có cái bình phun này thì mình chuẩn bị một cái thau nước sạch mình nhúng bánh vào, mình vớt bánh ra liền và mình để trên cái rãnh cho bánh nó khô ráo. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị hỗn hợp phết lên mặt bánh. Diễm có một cái lòng đỏ trứng gà ha. Và lòng trắng trứng mình sẽ múc ra một muỗng canh. Tiếp theo mình cho một muỗng canh nước. Nước này nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh nha. 1/2 muỗng canh dầu mè giúp cho cái bánh nó thơm và mặt bánh nó rất là bóng. Mình trộn hỗn hợp phết bánh này thật là đều. Sau đó Diễm sẽ lấy cái rây Diễm rây lại lần nữa, tại vì có một vài cái lòng trắng trứng nó còn sót lại nè, dễ làm cái mặt bánh của mình nó không có mịn đẹp. Kiểm tra mình thấy mặt bánh đã nguội hoặc là còn ấm tay chút xíu cũng được, thì mình mới lấy cái hỗn hợp phết bánh mình thoa lên. Khuấy hỗn hợp phết bánh cho đều thêm một lần nữa. Đó, mình nhúng cái cọ như vậy cho nó ráo tí xíu rồi mình mới phết lên bánh. Sau khi phết xong một lần, mình phết thêm một lần nữa ha, thì Diễm thấy cái màu bánh nó đẹp hơn.
Mình nướng bánh thêm một lần nữa, cũng đặt bánh ở rãnh giữa của lò. Lò nướng mình cũng làm nóng trước nha. Nhiệt độ là 220 độ C, 428 độ F và mình sẽ nướng trong vòng từ 6 cho tới 8 phút. Khoảng 5 phút thì mình ngồi mình canh ha. Khi mà mình thấy mặt bánh nó vàng đều thì mình lấy ra. Cái này là Diễm nướng 7 phút nè. Lấy bánh ra đó thì mình để cho bánh nó nguội ha. Bây giờ là trễ rồi, vì vậy Diễm để cho nó nguội ở đây. Sáng á, Diễm sẽ quay lại. Đây là bánh Diễm để được 8 tiếng thì mình thấy nó bắt đầu nó cũng chuyển màu và vỏ bánh nó bắt đầu nó mềm rồi đó. Bảo quản bánh thì mình có thể cho vào trong hộp kính hoặc là cho vào trong túi ni lông, thì mình ép hết không khí ra ha. Và mình díp mí lại cho thiệt là kín. Ở đây Diễm có 2 cái bánh mà một cái Diễm không cho cái nước màu và cái này là có một tí xíu nước màu nè. Mình thấy có sự chênh lệch rõ ràng luôn. Bánh không cho nước màu, cái này là Diễm để được 1 ngày rồi thì mình thấy nó bắt đầu vỏ bánh nó mềm rồi nè. Và cái màu nó đậm hơn. Và bánh vô cùng sắc nét. Đây là cái bánh Diễm cho tí xíu nước màu và Diễm nướng được 8 tiếng rồi đó. Bánh vẫn còn hơi cứng nhưng mà cái màu thì Diễm thấy nó đã lên rồi, rất là bóng đẹp. Để Diễm cắt cái bánh này ra thử, bánh này thì để được 1 ngày nè. Vỏ bánh mềm thơm, nhân rất là dẻo, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh trung thu thập cẩm gà quay. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.